Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube của mình. Và mình là My Ngân đây. Hôm nay My Ngân sẽ thử làm một video clip cà phê bọt. Thì dạo này mình thấy trên YouTube thì các bạn làm cà phê bọt này rất là nhiều, nên hôm nay My Ngân cũng muốn thử làm cái cà phê này thử coi nó có dễ hay không. Thì mình thấy các bạn làm cũng rất là đơn giản. Hôm nay My Ngân sẽ chuẩn bị một loại cà phê không pha một cái gì hết, cà phê đen thui luôn các bạn ơi. Cà phê không có sữa cũng không có đường luôn nha. Và đường, nước sôi và một cái tô để đựng những hỗn hợp này nha. Và sau đó mình sẽ sử dụng một cái chai nước rỗng để đánh hỗn hợp này cho nó bông đó. Bởi vì My không có những cái máy đánh trứng như người ta, thì My sẽ thử làm từ cái chai nước này xem sao. Thì My thấy người ta cũng đánh trứng bằng chai nước này thì rất là hiệu quả, nên hôm nay My cũng muốn thử sử dụng nó. Thì hôm nay các bạn hãy cùng xem My làm cà phê bọt ra như thế nào nha.